Dầu tẩy trang sạch, sạch sâu tươi mát Biore Make up Remover Pure Skin Clean 230ml. Thông tin sản phẩm: Biore dầu tẩy trang sạch, sạch sâu tươi mát Biore Make up Remover Pure Skin Clean 230ml giúp làm sạch hiệu quả cả lớp nền trang điểm dày và mascara không trôi. Công thức độc đáo giúp dễ rửa trôi hoàn toàn chỉ bằng nước, không cần rửa lại bằng sữa rửa mặt. Nhờ vậy ngăn ngừa hư tổn và khô da do rửa mặt nhiều bước, có thể dùng khi tay và mặt đang ướt. Hương hoa tươi mát thư giãn, cách dùng, cho một lượng vừa đủ vào lòng bàn tay, khoảng 4 lần bơm. Xoa đều lên mặt và vùng mắt, massage nhẹ nhàng để hòa tan lớp trang điểm, rửa sạch lại với nước. Nếu trang điểm quá đậm, nên lau khô mặt và tay trước khi sử dụng, thông tin thương hiệu. Biore là thương hiệu mỹ phẩm chăm sóc da Nhật Bản, được sáng lập vào năm 1987 bởi tập đoàn cao danh tiếng. Nguồn gốc tên gọi Biore của thương hiệu chăm sóc da mặt nổi tiếng khắp thế giới này được kết hợp hai từ theo tiếng Nhật chứa đựng hai yếu tố quan trọng với con người. Nếu Bio mang ý nghĩa biểu trưng cho sự sống thì Ore là vàng, nó bao hàm cả vẻ đẹp, sự thông minh và tính nguyên bản, không chỉ là dòng mỹ phẩm quen thuộc tại Việt Nam, Biore còn được ưa chuộng ở nhiều nước châu Á khác vì luôn đáp ứng được những nhu cầu khác nhau của phái đẹp trong việc chăm sóc da với các sản phẩm đa dạng về chủng loại. Từ sữa rửa mặt, sữa tắm, sản phẩm tẩy trang, sản phẩm chống nắng đến miếng dán mũi lột mụn. Nơi sản xuất Nhật Bản.